Xin chào các bạn. Thì có một số bạn là bảo là tại sao mà khi mà phóng cái máy bay boomerang thì nó không có bay quay trở lại, nó chỉ bay thẳng thôi. Và cũng có một số bạn hỏi cách chơi, thì bây giờ hôm nay mình sẽ làm clip này để hướng dẫn cho bạn cách chơi ha. Thì khi các bạn gấp đó, thì các bạn sẽ chọn cái loại giấy nào mà nó giữ nếp tốt. Như cái loại giấy mà mình đang sử dụng này thì nó giữ nếp cũng không được tốt lắm. Cái này là mình gấp ngày hôm qua, thì bây giờ nó để tự do thì nó sẽ bị xòe ra như thế này. Đó, thì để có thể chơi được, nếu mà để như này chơi cũng được, nhưng mà nó sẽ khó phóng hơn. Thì để có thể chơi mà nó được lâu á, thì các bạn có thể dùng một miếng băng keo nhỏ mình dán để mình dính sao cho nó giữ ở cái trạng thái như thế này, là mình chơi nó sẽ bay ổn định nhất. Ở đây thì mình có chuẩn bị 5 mẫu mà mình đã đăng clip. Thì cái này là mẫu số 5 này. Đấy, thì mình đã có dán một miếng keo nhỏ để cho nó giữ được cố định như thế này. Thì bây giờ mình sẽ tí nữa mình sẽ phóng cả cái này luôn ha. Thì cái này nó sẽ khó phóng hơn. Các bạn phóng thì nó ổn định không bằng cái thằng mà mình đã dán rồi. Thì lúc mới chơi thì mới mà làm xong á, thì nếp gấp nó còn giữ tốt á, thì mình vẫn có thể chơi bình thường mà mình không cần phải dán keo. Nhưng mà nếu mà để lâu các bạn học là các bạn muốn chơi lâu thì các bạn cần phải dán keo. Hoặc là như cái này thì mình đã dán ở phía đầu rồi này. Đó, mình dán ở phía đầu này để cho nó dính lại, nó không bị choãi ra như thế này. Mẫu này mình cũng dán lại này. Đó, mình dán cái đầu lại. Và mẫu này thì mình cũng dán lại rồi. Đó. Thì cái cách chơi bây giờ mình sẽ nói sơ về cách chơi ha. Thật ra thì đầu tiên thì các bạn mới gấp thì các bạn phóng sẽ hơi khó. Để mà nó quay về thì thứ nhất là cái đuôi nó phải cong. Cái độ cong này thì mình sẽ điều chỉnh tùy theo những mẫu máy bay khác nhau thì nó sẽ cần điều chỉnh khác nhau. Ví dụ như cái mẫu này thì độ cong nó cần khá lớn. Đó, thì độ cong này để các bạn điều chỉnh coi là các bạn muốn cong nó quay về cái đường quỹ đạo của nó đi xa hay đi gần thì các bạn sẽ điều chỉnh cái này. Nếu các bạn muốn nó quay về sớm tức là quỹ đạo nó sẽ ngắn lại thì các bạn sẽ điều chỉnh cái độ cong này, càng cong nhiều thì nó sẽ càng quay về mau. Đó, cái này cũng vậy. Cái mẫu này thì nó cần cong hơn này. Cái mẫu này là cái mẫu số 4, mẫu số 4. Thì nói chung là tùy theo các bạn, không gian các bạn chơi như thế nào thôi. Các bạn nếu mà các bạn có phòng lớn thì các bạn để cái này nó hơi cong thôi thì nó đi xa, với là tùy theo lực ném mình nữa. Nếu mà các bạn đi xa mà nó đủ, cái phòng mình đủ rộng thì nó sẽ vòng rộng ra và nó quay trở lại được. Và cái lực của bạn đủ nữa thì nó sẽ quay trở lại đúng cái vị trí của bạn đang đứng. Và nếu các bạn lực các bạn phát ra nó không đủ mạnh và cái phòng nó không đủ lớn thì các bạn nên cho cái đuôi này nó cong hơn, thì nó sẽ cái quỹ đạo nó sẽ đi ngắn hơn, mất ít không gian hơn. Cái này thì cái mẫu số 5 này là cái mẫu mà mình thấy là nó ổn định nhất này. Đó, tức là mình phóng nó rất là dễ. Những cái khác thì phóng các bạn phóng quen thì các bạn phóng nó mới ổn định, chứ còn nếu mà mới phóng thì phóng cái số 5 là dễ nhất nhé. Cái số 1 này là cái phóng rất là khó phóng. Thì các bạn khi các bạn chơi các bạn cái mẫu đầu tiên thì các bạn chơi những mẫu kia trước rồi các bạn từ đó thì các bạn chơi mẫu này, tự rút kinh nghiệm để chơi mẫu này ha. Rồi, đó là nói về cái đuôi cong. Bây giờ nói về cái cách phóng. Các bạn phóng nghiêng ha. Phóng nghiêng là khi các bạn nghiêng như này thì nó sẽ quay theo chiều này. Bạn nghiêng về bên nào thì nó sẽ quay chiều đó. Nếu bạn nghiêng về bên này thì nó sẽ bay như thế này, nó vòng về. Đó, nguyên tắc là như vậy thôi. Còn lực với lại là độ cong như thế nào thì các bạn sẽ tự bay, tự phóng và tự điều chỉnh. Thường thì mình sẽ phóng để cho chiều thuận thì mình sẽ phóng như này, mình hơi nghiêng được, hơi nghiêng như vậy. Đó, hơi nghiêng như thế này. Và độ nghiêng cũng tùy theo mình luôn. Mình càng muốn nó bay về sớm thì mình càng nghiêng nhiều, và mình muốn nó rút quỹ đạo xa hơn thì mình sẽ nghiêng ít. Đó, thì các bạn điều chỉnh độ nghiêng và điều chỉnh độ cong của đuôi tùy theo kinh nghiệm của mình để khi mà mình thấy nó khi như thế nào đó là cái quỹ đạo nó thích hợp với cái phòng của mình và cái lực phóng của mình. Thì bây giờ mình sẽ phóng thử nhé. Ở đây thì mình có những cái mẫu tất cả mình sẽ phóng 4 mẫu. Mẫu số 2 đến mẫu số 5 thì có mẫu số 3 là mình không có dán ha. Mẫu số 3 là mình cứ để như thế này.
Còn 3 mẫu này thì mình cứ dán lại. Đây, mình phóng mẫu số 2. Đây mình sẽ phóng mẫu số 2 trước nhé. Đây là nha các bạn, hơi nghiêng này, đó, hơi nghiêng. Đó, cái này là nó quay về sớm quá thì các bạn là điều chỉnh cái đuôi của nó thổi thẳng hơn tí. Đó. Đó. Bây giờ là đến mẫu số 3. Mẫu số 3 là mình không dán nhé. Đó. Mẫu số 3. Đó, nó hơi rộng đúng không? Hơi rộng thì các bạn sẽ điều chỉnh đuôi cong lên một xíu nữa. Và cái lúc phóng á, các bạn có thể điều chỉnh nghiêng lên một tí nữa để sẽ được về sớm. Đó, bây giờ nó về sớm hơn nữa. Đó. Mẫu số 3 và mẫu số 5, các bạn nào mới chơi thì làm mẫu số 3 và mẫu số 5 sẽ là dễ nhất. Đấy. Rồi, quay rất là đẹp. Mẫu số 3 số 5 thì nó bay với tốc độ mà nó cũng chậm nữa, thành ra là mình bắt nó dễ. Rồi, đây là mẫu số 4. Mẫu số 4 các bạn, mẫu số 4 này các bạn là quỹ đạo nó đi rất là xa. Thành ra là để cho nó ngắn lại thì các bạn sẽ cho đuôi nó cong lên nhiều hơn những cái mẫu kia. Đó. Và cái này cũng nghiêng hơn những cái mẫu kia nhé. Đó, các bạn nhìn này, mình nghiêng gần như là nghiêng ngang luôn đấy. Và mẫu số 5. Mẫu số 5 cũng là một mẫu rất là dễ phóng. Đó, vậy là mình khuyên các bạn là mới chơi thì các bạn nên chơi cái mẫu số 5 và mẫu số 3 trước. Rồi sau đó các bạn chơi mẫu số 2, rồi sau đó số 4, và khi các bạn chơi tốt rồi các bạn sẽ chơi mẫu số 1 nhé, mẫu đầu tiên. Thì cảm ơn các bạn đã xem video. Hy vọng là các bạn đã tìm ra cách để phóng máy bay này. Các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi những cái phần tiếp theo. Mình sẽ làm những cái video clip về những cái thuyền mà mình sẽ gấp những cái thuyền rất là lớn mà mình có thể bơi ra được, tức là mình sử dụng luôn đó. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video nhé.